đúng lúc bọn ta định ra khơi. Đó là câu mà Tứ Hoàng Shanks đã nói khi chuẩn bị cho màn lụm Kit ve chai. Và rồi mọi thứ sau đó đã trở thành bi kịch dành cho thanh niên thích va chạm này. Sau biến cố với siêu tân tinh Kit, ta thấy Shanks cũng tặng cho Bartholomew một cái kết tương tự. Để rồi cho đến thời điểm hiện tại, số phận hai thanh niên có cùng tính cách này vẫn còn bỏ ngỏ. Và liệu ai sẽ là nhân vật tiếp theo được Shanks thăm hỏi? Có khả năng nào đó là Teach? Cơ hội nào để Shanks đánh bại tên phản diện này, hay anh sẽ phải chấp nhận bại trận để từ đó góp một phần không nhỏ vào công cuộc làm tăng số lượng anti-fans của Teach? Đó là thắc mắc mà mình và có lẽ cũng là thắc mắc của không ít các fans của Shanks vào thời điểm hiện tại. Bây giờ, hãy cùng đến với phần intro của One Piece Discovery và sau đó cùng mình đi tìm lời giải đáp cho những câu hỏi trên nhé. Đừng quên bấm nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go! Như các bạn đã biết, Shanks và Teach Rangsun vốn đã là đối thủ từ nhỏ của nhau. Tuy tại thời điểm đó, Buggy mới chính là kẻ nhận ra sự nguy hiểm của Rodan, nhưng sau này, chính Shanks cũng dần cảm nhận được sức mạnh và độ chơi dơ của tên này. Để rồi anh đã chạm mặt hắn vào một thời điểm nào đó chưa rõ trong quá khứ và được Teach ưu ái tặng cho vết sẹo 3 vạch làm signature trên mắt trái của mình. Về sau chẳng hiểu kiểu gì, anh lại chọn luôn nó để đưa lên làm biểu tượng cho chính lá cờ hải tặc của mình. Sau màn đụng độ đó, ngoài màn show up bất ngờ tại Marineford, Shanks không thực sự có cơ hội chạm mặt Teach. Bởi dù đã luôn ngấm ngầm theo dõi hắn, nhưng do lệch tần số, Shanks và băng của anh ta thường dự đoán trận nước đi của Teach. Cụ thể là khi cập bến Wano, Shanks nêu quan điểm rằng với độ chơi dơ không đối thủ của Teach, hắn sẽ núp lùm chờ thời cơ cho đến khi trận chiến tại Wano kết thúc. Khi các siêu tân tinh đã cạn kiệt sức lực, hắn sẽ nhẹ nhàng đưa nàng đi. Ý mình là nhẹ nhàng hạ đo ván tất cả và lấy đi những thứ hắn cần. Cụ thể là các tấm poneglyph mà các siêu tân tinh này có được. Nhưng cuối cùng thì sao? Kẻ đến hốt cùi chót lại là tên bò điên cuồng Tín. Giận cá chém thớt, Shanks đã phun haki bá vương dằn mặt tên này, rồi lặng lẽ rời Wano với một câu nói khiến cả Ben Beckman cũng tự hỏi: cha nội này hút cần lúc nào vậy? Tuyên bố của Shanks: đến lúc đi lấy nó rồi, One Piece. Nghe câu nói này thật sự khiến mình cũng có chút thắc mắc. Tại sao từ trước đến nay Shanks không có vẻ gì là quan tâm đến One Piece? Tự dưng hôm nay anh lại nổi hứng đòi đoạt được nó. Chẳng lẽ sau khi thấy đám trẻ ngày càng lớn mạnh khiến anh cũng được truyền động lực để vực dậy hoài bão đã bị chôn vùi của mình? Để giải đáp cho câu hỏi này, hãy cùng nhìn về quá khứ của Shanks và tìm xem có chút manh mối nào không nhé. Đầu tiên, hãy làm rõ câu hỏi: Shanks có thực sự muốn lấy One Piece hay không? Shanks được biết là đã lớn lên trên tàu của Roger từ nhỏ. Vẫn chưa rõ câu chuyện thế nào, nhưng em bé Shanks khoảng 1 tuổi đã được nhóm của Roger tìm thấy trong chiếc dương mà họ lấy từ God Valley. Từ dữ kiện này, cộng với những tiết lộ về trận chiến tại God Valley trong chapter 1095, nhiều độc giả cho rằng Shanks chính là con trai của Garling, kẻ được biết đến là một trong số các thánh kỵ sĩ tại thời điểm này. Rồi sau đó leo lên vị trí thủ lĩnh và trở thành một trong số ngũ lão tinh ở thời điểm hiện tại. Về những lý do còn lại giải thích tại sao Shanks có thể là con của Garling, vì đã có rất nhiều phân tích thuyết phục từ các kênh khác nên mình sẽ không đi sâu vào chủ đề này. Và do cũng hoàn toàn đồng ý với những phân tích từ họ, nên hãy xem như điều đó đã là sự thực nhé. Ok. Quay lại với câu hỏi ban đầu. Đáp án của mình là có. Vậy điều đó được thể hiện vào lúc nào? Đó là vào chapter 967. Shanks sẵn sàng bỏ qua cơ hội đến hòn đảo cuối cùng với các thành viên khác trong băng Roger để ở lại chăm sóc cậu bạn Buggy đang bị sốt cao. Nhưng anh không quên thể hiện quyết tâm của mình với câu nói: một ngày nào đó, chúng ta sẽ cùng nhau quay lại đây với chính con tàu của mình. Từ tấm chân tình đó, cộng với việc luôn được Roger ưu ái vì tiềm năng của mình, ngay cả Buggy cũng xem Shanks là người kế vị xứng đáng cho vị trí vua hải tặc trong tương lai của Roger và đã quyết chí đi theo phò trợ anh. Thế nhưng cuối cùng, Buggy và Shanks đã đường ai nấy đi. Vì tại thời điểm Roger bị hành quyết, Shanks lại như trở thành một con người khác, khi tỏ ra nao núng và quyết định tạm dừng ước mơ đến Laugh-Tale một thời gian. Từ dữ kiện này, câu hỏi đặt ra là điều gì khiến Shanks thay đổi quan điểm của mình? Với mình, câu hỏi này có thể xem là nguyên nhân dẫn chúng ta đến với câu hỏi thứ hai sau đây. Hãy cùng nghe ý kiến của mình nhé. Câu hỏi thứ hai, tại sao Shanks lại chọn thời điểm Luffy thức tỉnh trái Nika để bắt đầu cuộc chơi? Trước khi trả lời câu hỏi này, hãy cùng trả lời câu hỏi mà mình xem là nguyên nhân bên trên nhé. Shanks thay đổi từ khi nào? Câu trả lời là kể từ khi nghe lời chia tay của Roger tại chapter 968. Các bạn có nhớ thời điểm Roger chia tay băng của mình? Tại thời điểm này, như chúng ta đã thấy, Shanks đã khóc rất nhiều. Có lẽ là sau khi nghe Roger thông báo và nói điều gì đó với anh. Vậy điều đó là gì?
Theo mình, Roger đã tiết lộ cho Shanks thân phận thực sự của anh, cũng như kể lại toàn bộ quá trình nhặt được anh tại God Valley. Nhưng nhiều đó có đủ để khiến anh khóc như vậy? Câu trả lời là không. Theo mình, có 3 điều khiến Shanks khóc sau đây. Điều thứ nhất, anh sắp phải chia tay người đã nuôi nấng anh từ nhỏ và anh xem như cha ruột mình. Thông qua những khung tranh mà tác giả vẽ về băng Roger, chúng ta có thể thấy Shanks rất được Roger yêu quý và hết mực chiều chuộng. Anh thậm chí còn được ăn kẹo chocolate ngay sau một trận chiến và đội chiếc mũ mà Roger thường hay đội vào thời điểm này. Từ những tình cảm có thể thấy được mà Roger dành cho anh, cũng không khó hiểu khi Shanks cũng dành cho Roger một tình cảm đặc biệt và xem ông như người cha thứ hai của mình. Điều thứ hai, điều đã nói ở trên, anh khóc cho số phận và dòng máu đang chảy trong người mình. Vì biết mình là Thiên Long Nhân, những kẻ mà trước giờ luôn được xem là tàn bạo. Nói đến lý do này, mình chợt liên tưởng đến Ace, người mà cũng có hoàn cảnh tương tự Shanks. Tại sao mình lại cho là tương tự? Ai cũng biết Ace là con trai Roger, nhưng từ khi sinh ra, Ace không có cơ hội để gặp cha mình. Tệ hơn thế nữa, anh còn bị người đời khinh rẻ vì có dòng máu của Roger chảy trong người. Còn Shanks thì sao? Có lẽ Shanks cũng chưa từng gặp được cha ruột thực sự của mình. Nhưng với thân phận là Thiên Long Nhân, dù băng Roger không có chút nào là phân biệt đối xử với anh. Thậm chí theo lời Buggy, anh là người được Roger cưng chiều và ưu ái nhất. Nhưng thông qua sự khinh bỉ trong con mắt của người đời dành cho Thiên Long Nhân, Shanks ít nhiều cũng cảm thấy chút tủi hổ khi biết mình cũng mang dòng máu đáng bị nguyền rủa như vậy. Cũng giống như Ace đã luôn đau đáu trong mình một câu hỏi: liệu anh có đáng được sinh ra trên cõi đời này? Ace đã có cho mình câu trả lời, nhưng cái giá mà anh phải trả là quá đắt. Vậy còn Shanks thì sao? Liệu anh có đau đáu một câu hỏi tương tự rằng anh xứng đáng sống và được người khác coi trọng trên cõi đời này? Dù cho anh có là con của lũ Thiên Long Nhân bẩn thỉu đi chăng nữa, nếu quả thực anh nghĩ như vậy, hãy cùng chờ xem tác giả sẽ cho chúng ta thấy khía cạnh có phần nội tâm mà ít người nghĩ tới này của Shanks sẽ như thế nào nhé. Điều thứ ba, Shanks biết mình không phải người được chọn sau khi nghe Roger tiết lộ một phần sự thật của lịch sử. Một người có hoài bão như vậy bỗng dưng nghe những lời dường như có thể dập tắt hoài bão của mình từ chính người mà anh yêu quý nhất, làm sao có thể không khóc được, phải không nào? Có lẽ ngoài việc tiết lộ thân phận thực sự của anh, Roger còn giao cho Shanks một nhiệm vụ mà từ đó khiến anh phải tạm gác lại hoài bão của mình để thực hiện tâm nguyện của Roger. Đó là tìm ra Nika và giúp đỡ nhân vật này. Shanks có giận Roger không? Theo mình, chắc chắn là không. Nếu anh thật sự giận Roger, Shanks hoàn toàn có thể không giúp đỡ Nika Luffy và đã tham gia cuộc đua đến Laftage từ sau buổi hành quyết Roger rồi. Nhưng nếu nói Shanks hoàn toàn từ bỏ ý chí của mình thì chắc chắn câu trả lời cũng là không. Đó là lý do tại sao anh tuyên bố đi đoạt lấy One Piece tại chapter 11054. Có lẽ tại thời điểm này, Shanks như được gỡ bỏ gánh nặng khỏi bản thân mình khi đã thực sự hoàn thành tâm nguyện của Roger. Như một ngọn than hồng còn sót lại, đang cháy âm ỉ trong lò, giờ đây anh như được tiếp thêm củi để đốt cháy lại ngọn lửa ý chí của mình. Điều đó giải thích cho nụ cười của Shanks lúc Shanks cầm tờ truy nã của Luffy trong hình dạng Nika, trông có phần nhẹ nhàng như vừa trút bỏ được một gánh nặng trên vai mình như vậy. Câu hỏi cuối cùng, Shanks có đối đầu Roden không và số phận của anh sẽ ra sao khi đụng phải thanh niên chơi dơ này? Với câu hỏi này, theo quan điểm của mình, cả hai sẽ chạm mặt nhau trong tương lai. Tuy nhiên, vào lúc nào thì mình chưa thể đưa ra đáp án được. Nhưng với những ân oán trong quá khứ và với việc Shanks cũng đã bắt đầu thực hiện hoài bão của mình như đã phân tích bên trên, thời khắc hai đối thủ duyên nợ này chạm mặt nhau là không thể tránh khỏi. Một trong những ẩn ý của tác giả về cuộc chạm trán này cũng như kết cục dành cho Shanks, theo mình, chính là điểm tương đồng giữa Shanks và Ace. Điều đó có nghĩa là Shanks cũng sẽ hy sinh tương tự như Ace. Thật không may mình nghĩ như vậy các bạn ạ. Chỉ có điều, với Ace thì Teach là kẻ gián tiếp gây ra cái chết của anh. Nhưng với Shanks thì có lẽ hắn sẽ chính là thủ phạm dẫn đến màn chia tay mà không một fan nào mong muốn này. Nghe thật sự buồn cho các fans của Shanks các bạn nhỉ. Nhưng quả thực, mình thấy điều đó có khả năng xảy ra rất cao. Dù trong những chapter gần đây, Shanks được thể hiện là rất mạnh. Thậm chí, Dory và Brogy còn dùng sức mạnh Haki của anh để làm thước đo so sánh với sức mạnh Haki của Joy Boy, người tác giả ngầm xác nhận là mạnh nhất nhì bộ truyện. Với sức mạnh thuần túy và trội về Haki của mình, không dễ để Shanks có thể bại trận dưới tay Teach. Kẻ mà cho đến hiện tại chưa được tác giả thể hiện là có quá nhiều năng khiếu về Haki và toàn chơi hệ nạp đồ này. Nhưng theo quan điểm của mình, sẽ là một cảm giác phê chữ E kéo dài hơn nhiều cho khoảnh khắc Luffy đánh bại Roden và trả thù cho Ace. Ai cũng biết, nếu không có Teach, Ace sẽ chẳng phải dừng cuộc hành trình của mình. Dù biết hắn không phải là kẻ trực tiếp sát hại Ace, nhưng không hiểu sao, mình vẫn cực kỳ cay thanh niên này. Và kể từ lần Luffy chạm trán Teach ở Impel Down, mình vẫn luôn mong ngóng ngày được thấy cảnh hắn phải khiếp sợ trước sức mạnh của Luffy sau khi bại trận dưới tay cậu. Có lẽ vì những hành động có phần bẩn thỉu của tên này mà mình lại ghét hắn như vậy. Nhưng quả thực,
để đánh bại Teach là điều không hề dễ dàng, bởi sức mạnh có phần thập cẩm, nhưng mạnh bá đạo của tên này là không thể xem thường. Ngoài ra, với việc ông nội của Luffy là Garp, sau màn quẩy tung nóc nhà tại Hachinosu, đã bị Zoden cùng đồng bọn bắt giữ. Và hiện tại, dù bị thương nặng nhưng vẫn sống nhăn răng. Nếu Luffy biết được chuyện này, khả năng một trận chiến giải cứu diễn ra là điều không thể tránh khỏi. Và còn một điều nữa, như các bạn thấy, nếu Shanks xuất hiện trên trang bìa One Piece, thường thì Zoden cũng sẽ có mặt. Trùng hợp hơn, một trong số các trang bìa ấy cũng có mặt Ace, người theo mình là có quá khứ cũng như số phận hoàn toàn tương đồng anh. Và có lẽ không phải ngẫu nhiên mà tại trận chiến thượng đỉnh, Oda đã dùng những không tranh đối xứng như ngầm bắt cặp cho các màn đối đầu trong tương lai giữa các thành viên của cả hai băng tại cái ngày mà trận chiến này thực sự xảy ra. Tuy nhiên, với những màn quay xe khét lẹt thường thấy từ tác giả Oda, việc đang yên đang lành lại biến Shanks trở thành vật tế thần trên chặng đường của Luffy. Hoặc tệ hơn là dùng anh như một trong những kẻ phản diện khó nhằn nhất mà Luffy phải đối mặt, là điều mà chúng ta không thể đoán chính xác được. Có lẽ điều hiện tại mà chúng ta có thể chắc chắn nhất đó là màn trình diễn của Shanks đang đến gần hơn bao giờ hết. Hy vọng sẽ có một cái kết đẹp cho nhân vật cool ngầu và được nhiều người yêu mến này. Trên đây là những suy nghĩ và dự đoán mang tính cá nhân của mình về nhân vật Shanks và màn đụng độ của Shanks với Zoden. Hy vọng mang lại những thông tin hữu ích và thú vị cho các bạn giải trí. Và vì đây là những suy nghĩ cá nhân nên nếu có ném đá thì xin ném nhẹ tay. Mong nhận được những đóng góp, ý kiến cá nhân của các bạn dưới phần comment của video. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.